Hello mọi người, hôm nay chúng ta phải ra bắt thì ở phía này chúng ta ra đây là mấy cái hộp đóng treo của mình đây cho mình đây là kem con gì đó không biết, đây là bình sữa vị nho, những cái con nữa là con dê lộn la bu bu, một con rùa đây mình nha, mình cực kỳ nhiều quá bông. Đây là con chó Pikachu và hai con sói. Đây là một con sói này. Rồi này là xích.